Mô hình nuôi cá chấm đen tối ưu bí quyết đạt năng suất cao, hiệu quả kinh tế vượt trội. Cá chấm đen là một trong những loài cá nước ngọt có giá trị kinh tế cao, được ưa chuộng nhờ thịt thơm ngon, giàu dinh dưỡng và nhiều công dụng trong y học cổ truyền. Với nhu cầu tiêu thụ ngày càng tăng, mô hình nuôi cá chấm đen đang trở thành lựa chọn hấp dẫn cho bà con nông dân. Bài viết này sẽ trình bày chi tiết mô hình nuôi cá chấm đen tối ưu, từ tập tính sinh trưởng, thiết kế ao nuôi, kỹ thuật chọn giống, chăm sóc, phòng chữa bệnh, đến thu hoạch và tiêu thụ. Chúng tôi cũng chia sẻ kinh nghiệm thực tế từ nông dân và chuyên gia, cùng các mô hình thành công để bà con dễ dàng áp dụng, đạt năng suất cao và lợi nhuận vượt trội. 1. Giới thiệu về cá chấm đen và tập tính sinh trưởng. Đặc điểm của cá chấm đen. Cá chấm đen, tên khoa học Mylops Herring Golden Pisces, hay còn gọi là cá thanh ngư hoặc cá chấm ốc, thuộc họ cá chép Cyprinidae, có nguồn gốc từ Trung Quốc và được du nhập vào Việt Nam từ những năm 1960. Đây là loài cá nước ngọt có thân hình thon dài, màu xám đen, nhạt dần về phía bụng. Cá trưởng thành dài 60 đến 120 cm, nặng 3 đến 10 kg, thậm chí đạt 15 đến 18 kg trong điều kiện nuôi tốt. Thịt cá chấm đen thơm, chắc, giàu protein, omega 3 và vi chất, được ưa chuộng trong các món ăn như lẩu, nướng, hấp hoặc dùng trong y học cổ truyền để bồi bổ sức khỏe, hỗ trợ điều trị viêm gan, suy nhược cơ thể. Tập tính sinh trưởng và môi trường sống. Tập tính sinh trưởng, cá chấm đen là loài ăn tạp, thay đổi chế độ ăn theo giai đoạn phát triển. Cá nhỏ, dưới 50g, ăn phù du, ấu trùng, tảo. Khi lớn hơn, trên 500g, chúng thích ăn ốc, hến, tôm, cá tạp và thực vật như cỏ, rau, quả rụng, sung, táo. Cá chấm đen sinh trưởng nhanh, đạt 2 đến 3 kg sau 8 đến 12 tháng, 5 đến 7 kg sau 1,5 đến 2 năm nếu chăm sóc tốt. Chúng sinh sản tự nhiên khi 3 đến 4 năm tuổi, nhưng trong điều kiện nuôi nhốt, việc sinh sản nhân tạo cần kỹ thuật cao. Môi trường sống ưa thích, cá chấm đen sống ở tầng giữa và đáy ao, yêu cầu nước sạch, hàm lượng oxy hòa tan cao, lớn hơn 4 mg trên lít, nhiệt độ 20 đến 35 độ C, độ pH 6,5 đến 8,0. Chúng nhạy cảm với ô nhiễm, thiếu oxy hoặc thay đổi thời tiết đột ngột, dễ bị stress hoặc mắc bệnh. Cá chấm đen chịu được nước lợ nhẹ, độ mặn nhỏ hơn 5/1000, phù hợp với các khu vực bị xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long. 2. Thiết kế ao nuôi cá chấm đen tối ưu. Dựa trên tập tính và môi trường sống, ao nuôi cá chấm đen cần được thiết kế khoa học để đảm bảo điều kiện sinh trưởng lý tưởng, dễ quản lý và tiết kiệm chi phí. Diện tích và cấu trúc ao. Diện tích, ao lý tưởng có diện tích 1.000 đến 5.000 m2, phù hợp để cung cấp thức ăn tự nhiên và quản lý môi trường. Với hộ nhỏ, ao 500 đến 800 m2 vẫn hiệu quả nếu áp dụng công nghệ cao. Độ sâu và hình dạng, độ sâu 2 đến 2,5 m, đáy ao phẳng, nghiêng nhẹ 1 đến 2 độ về phía cống thoát để dễ vệ sinh và thu hoạch. Hình chữ nhật giúp tối ưu dòng chảy và quản lý nước. Lớp bùn đáy, giữ lớp bùn dày 20 đến 30 cm để duy trì hệ vi sinh tự nhiên, hỗ trợ phân giải chất hữu cơ. Hệ thống cấp thoát nước. Nguồn nước, sử dụng nước sạch từ sông, hồ hoặc giếng khoan, không nhiễm hóa chất nông nghiệp, công nghiệp. Lắp lưới lọc ở đầu vào để ngăn cá tạp, rác và sinh vật gây hại. Cống cấp thoát, cống vào và ra đặt xo le, đảm bảo lưu thông nước liên tục. Duy trì mực nước 1,5 đến 2 m khi cá nhỏ, tăng lên 2 đến 2,5 m khi cá trên 2 kg. Hệ thống tuần hoàn, lắp bơm tuần hoàn nước, một bơm trên 2.000 m2 để duy trì chất lượng nước, đặc biệt ở vùng nước tĩnh. Cải tạo ao trước khi nuôi. Tháo cạn và vệ sinh, tát cạn ao, dọn cỏ, vét bùn thừa, chỉ giữ lớp bùn 20 đến 30 cm. Khử trùng, rắc 7 đến 10 kg vôi bột trên 100 m2, phơi đáy ao 3 đến 5 ngày để diệt mầm bệnh, cá tạp và ký sinh trùng. Gây màu nước, bón 15 đến 20 kg phân chuồng hoai mục hoặc phân hữu cơ trên 100 m2, để ao ủ 7 đến 10 ngày nhằm phát triển phù du, tạo thức ăn tự nhiên cho cá nhỏ. Ứng dụng công nghệ hiện đại. Máy sục khí, lắp máy sục khí hoặc máy phun mưa, một máy trên 500 m2 để tăng oxy hòa tan, đặc biệt vào mùa hè hoặc khi mật độ nuôi cao, lớn hơn 2 con trên 1 m2. Cảm biến môi trường, sử dụng cảm biến đo oxy, pH, nhiệt độ, kết nối với ứng dụng di động để theo dõi và điều chỉnh môi trường ao 24/7. Hệ thống cho ăn tự động, máy cho ăn tự động giúp tiết kiệm 20 đến 30% chi phí lao động, đảm bảo cá ăn đúng liều lượng, đúng giờ. 3. Kỹ thuật chọn giống và thả nuôi. Chọn giống cá chấm đen.
Nguồn gốc: mua giống tại các trại giống uy tín ở Bắc Ninh, Phú Thọ hoặc Hải Dương, có chứng nhận chất lượng từ Chi cục Thủy sản. Tránh mua giống trôi nổi để giảm rủi ro dịch bệnh. Tiêu chí chọn giống: cá khỏe mạnh, bơi lội linh hoạt, không dị tật, không mất nhớt, không xây sát. Kích thước đồng đều, 30 đến 50 g trên một con cá hương hoặc 200 đến 500 g trên một con cá giống lớn. Được luyện ép trước khi vận chuyển, đảm bảo tỷ lệ sống trên 95%. Thời điểm thả vào vụ xuân, tháng 2 đến tháng 4 hoặc thu, tháng 8 đến tháng 10, khi nhiệt độ ổn định 20 đến 28 độ C. Kỹ thuật thả giống: mật độ thả: nuôi chuyên canh 1,5 đến 2 con trên 1 mét vuông, cá 30 đến 50 g hoặc 0,8 đến 1 con trên 1 mét vuông, cá từ 200 đến 500 g. Nuôi ghép với cá chép, cá mè, cá rô phi, tỷ lệ chấm đen 20 đến 30%, tổng mật độ 0,3 đến 0,6 con trên 1 mét vuông. Chuẩn bị trước khi thả: tắm cá bằng dung dịch muối 2 đến 3% hoặc thuốc tím, KMNO4, 20 ppm trong 10 đến 15 phút để khử trùng. Ngâm bao chứa cá trong ao 15 đến 20 phút để cá thích nghi với nhiệt độ và môi trường. Thả cá: thả vào sáng sớm hoặc chiều mát, mở bao nhẹ nhàng để cá tự bơi ra, tránh gây sốc nhiệt hoặc stress. 4. Kỹ thuật chăm sóc và quản lý cá chấm đen. Thức ăn và chế độ cho ăn. Thức ăn: cá nhỏ dưới 500 g, sử dụng thức ăn công nghiệp dạng viên nổi, hàm lượng đạm 35 đến 40%, bổ sung cám gạo, bột ngô, cho ăn 3 đến 5% trọng lượng thân trên một ngày. Cá lớn trên 500 g, kết hợp thức ăn công nghiệp đạm 30 đến 32% với ốc bươu vàng, luộc chín, lấy ruột, tôm, cá tạp, rau xanh, rau muống, bèo hoặc trái cây rụng, cho ăn 1 đến 3% trọng lượng thân ngày. Bổ sung dinh dưỡng, trộn vitamin C 1 g trên 1 kg thức ăn, khoáng chất K, P và chế phẩm sinh học M, phương pháp PROBIOTICS 2 lần trên 1 tuần để tăng sức đề kháng và tiêu hóa. Chế độ cho ăn: cho ăn 2 đến 3 lần trên một ngày, 7 giờ sáng, 14 giờ, 16 giờ chiều, điều chỉnh lượng thức ăn theo thời tiết, sức khỏe cá. Sử dụng sàn cho ăn 1 mét vuông trên 100 mét vuông ao để kiểm soát lượng thức ăn, tránh dư thừa gây ô nhiễm. Bảo quản thức ăn ở nơi khô ráo, tránh mốc, ôi thiêu. Quản lý môi trường ao nuôi: duy trì chất lượng nước, thay 20 đến 30% nước ao mỗi tuần, bơm nước sạch để kích thích cá tăng trưởng. Sử dụng chế phẩm vi sinh Biofloc M 2 đến 3 lần trên một tháng để phân giải khí độc NH3, H2S, mùn bã hữu cơ. Kiểm tra môi trường: đo oxy hòa tan lớn hơn 4 mg trên lít, NH3 nhỏ hơn 0,1 mg trên lít, NO2 nhỏ hơn 0,3 mg trên lít, pH 6,5 đến 8, hàng tuần bằng máy đo hoặc que thử. Theo dõi màu nước, nước màu xanh lục nhạt là lý tưởng. Nếu nước đục, có mùi hôi, thay nước ngay và rắc vôi bột 5 đến 7 kg trên 100 mét vuông. Theo dõi đàn cá: kiểm tra tốc độ tăng trưởng hàng tháng, lấy mẫu 30 đến 50 con để tính trọng lượng trung bình. Quan sát hành vi: nếu cá nổi đầu, bơi chậm hoặc bỏ ăn, tăng sục khí, thay nước và kiểm tra bệnh. Ứng dụng công nghệ hiện đại: công nghệ Biofloc tạo vi sinh vật làm thức ăn tự nhiên, giảm 30 đến 40% chi phí thức ăn công nghiệp, cải thiện chất lượng nước, tăng tỷ lệ sống lên 95%. Máy cho ăn tự động, điều chỉnh lượng thức ăn từ 8 đến 10% trọng lượng cá ngày, tiết kiệm lao động, đảm bảo cá ăn đều. IoT và AI, sử dụng cảm biến thông minh và phần mềm quản lý ao nuôi AquaEasy, eFishery để theo dõi môi trường, dự báo dịch bệnh và tối ưu hóa chăm sóc. 5. Kỹ thuật phòng và chữa bệnh cho cá chấm đen. Phòng bệnh: vệ sinh ao nuôi, rắc vôi bột 7 đến 10 kg trên 100 mét vuông mỗi 10 đến 15 ngày để khử trùng, giảm vi khuẩn và ký sinh trùng. Tăng sức đề kháng: trộn thuốc thảo mộc, tiên đắc, bột tỏi, gừng, sả vào thức ăn 1 đến 2 g trên 5 kg cá trên một ngày, trong 5 đến 7 ngày trên một tháng. Quản lý môi trường: duy trì oxy cao, tránh khí độc tích tụ, đặc biệt vào mùa mưa hoặc nắng nóng. Các bệnh thường gặp và cách chữa trị: bệnh viêm ruột xuất huyết. Triệu chứng: cá bỏ ăn, xuất huyết gốc vây, hậu môn sưng đỏ, bơi lờ đờ, cơ thể tối màu. Nguyên nhân: vi khuẩn Aeromonas hydrophila, thường do thức ăn ôi thiêu hoặc nước bẩn.
Cách chữa: trộn kháng sinh enrofloxacin 30 đến 50 mg trên 1 kg cá trên một ngày hoặc oxytetracycline 50 mg trên 1 kg cá trên một ngày vào thức ăn trong 5 đến 7 ngày. Kết hợp vitamin C 1 g trên 1 kg thức ăn và thay 50% nước ao. Bệnh đốm đỏ. Triệu chứng: xuất huyết dưới da, bong vảy, vết loét đỏ, cá yếu dần. Nguyên nhân: vi khuẩn hoặc ký sinh trùng do xê sát, nước ô nhiễm. Cách chữa: tắm cá bằng thuốc tím, cây NO4, 20 ppm trong 15 phút, sau đó trộn kháng sinh như trên vào thức ăn, thay nước sạch và sục khí liên tục. Bệnh ký sinh trùng, sán lá, giận cá. Triệu chứng: cá ngứa ngáy, cọ mình vào thành ao, mang cá xuất huyết. Nguyên nhân: ký sinh trùng từ nước bẩn hoặc cá giống không được xử lý. Cách chữa: tắm cá bằng thuốc trừ ký sinh mebendazole 0,2 đến 0,3 g trên 1 mét khối nước hoặc formalin 20 đến 25 ml trên 1 mét khối nước trong 24 giờ. Lặp lại sau 7 ngày nếu cần. Bệnh ngạt khí. Triệu chứng: cá nổi đầu, há miệng, chết hàng loạt. Nguyên nhân: thiếu oxy, khí độc NH3, H2S tích tụ. Cách chữa: sục khí ngay, bơm nước sạch, rắc zeolite 5 đến 7 kg trên 100 m2 hoặc chế phẩm vi sinh để phân giải khí độc. 6. Thu hoạch và tiêu thụ cá chấm đen. Thu hoạch. Thời điểm thu hoạch: sau 8 đến 12 tháng, cá đạt 2,5 đến 3,5 kg trên một con, sau 1,5 đến 2 năm đạt 5 đến 7 kg trên một con. Thu hoạch vào các dịp lễ lớn 30 tháng 4, mùng 2 tháng 9, Tết Nguyên đán để được giá cao 160.000 đến 220.000 đồng trên 1 kg. Kỹ thuật thu hoạch: giảm thức ăn 2 đến 3 ngày trước thu hoạch, ngừng cho ăn vào ngày cuối để giảm stress và chất thải. Sử dụng lưới mềm hoặc vó, thu hoạch nhẹ nhàng vào sáng sớm để tránh xê sát. Thu tỉa cá lớn, lớn hơn 3 kg để giảm mật độ, tiếp tục nuôi cá nhỏ. Năng suất trung bình 10 đến 12 tấn trên 1 hecta trên một vụ. Bảo quản: rửa cá bằng nước sạch, bảo quản trong thùng đá, tỷ lệ cá, đá bằng 1:1 để vận chuyển, giữ độ tươi ngon trong 24 đến 36 giờ. Tiêu thụ. Thị trường: cá chấm đen được ưa chuộng tại nhà hàng, khách sạn, siêu thị ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng. Một số tỉnh như Quảng Ninh, Thanh Hóa có nhu cầu cao cho các hồ câu giải trí. Kênh tiêu thụ: bán trực tiếp cho thương lái, nhà hàng hoặc hợp tác xã thủy sản. Phân phối qua sàn thương mại điện tử Shopee, Lazada, Tiki hoặc mạng xã hội Zalo, Facebook để tiếp cận khách hàng cá nhân. Chế biến sản phẩm giá trị gia tăng như cá chấm đen hun khói, chả cá, cá khô, tăng lợi nhuận 30 đến 50%. Xuất khẩu: cá chấm đen có tiềm năng xuất sang Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản nếu đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm Global Gap, Việt Gap. 7. Kinh nghiệm thực tế từ nông dân và chuyên gia. Kinh nghiệm từ nông dân. Anh Nguyễn Văn Hùng, Hải Dương, nuôi cá chấm đen trong lồng bè trên sông Kinh Thầy, sử dụng ốc bươu vàng và thức ăn công nghiệp. Sau 1 năm, cá đạt 5 đến 6 kg trên một con, giá bán 180.000 đồng trên 1 kg, lãi 150 triệu đồng trên 1,000 m2. Bí quyết là chọn giống khỏe, kiểm soát chặt chất lượng nước. Chị Trần Thị Lan, Phú Thọ, áp dụng công nghệ BioFloc, giảm 40% chi phí thức ăn, cá đạt 7 đến 8 kg trên một con sau 18 tháng. Chị khuyên nên đầu tư máy sục khí và cảm biến môi trường để giảm rủi ro. Ông Phạm Văn Tâm, Nam Định, nuôi ghép cá chấm đen với cá chép, cá mè, đạt năng suất 11 tấn trên 1 hecta. Ông nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thay nước định kỳ và bổ sung vitamin C. Bí quyết từ chuyên gia. Tiến sĩ Nguyễn Văn Kiên, Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản Y, sử dụng thức ăn công nghiệp kết hợp ốc bươu vàng giúp cá tăng trưởng nhanh, giảm ô nhiễm ao. Mật độ thả 1 đến 1,5 con trên 1 m2 và nuôi ghép với cá mè tăng hiệu quả kinh tế 20 đến 30%. KS Lê Thị Mai, Chi cục Thủy sản Bắc Ninh, ứng dụng IoT và chế phẩm vi sinh giúp giảm tỷ lệ hao hụt xuống dưới 5%, tăng năng suất lên 12 tấn trên 1 hecta. Đề xuất bà con đầu tư cảm biến môi trường để quản lý ao hiệu quả. Hiệp hội Thủy sản Việt Nam khuyến khích nuôi theo tiêu chuẩn Việt Gap, liên kết với doanh nghiệp để đảm bảo đầu ra ổn định, giá bán cao hơn 10 đến 15%. Bài học thực tế. Chọn giống chất lượng, giống cá khỏe, đồng đều giảm tỷ lệ hao hụt xuống dưới 5%, tăng năng suất 10 đến 15%. Quản lý môi trường, nước sạch, oxy đầy đủ quyết định 70% thành công. Sử dụng chế phẩm vi sinh và thay nước định kỳ giảm 80% nguy cơ dịch bệnh.
đa dạng hóa sản phẩm, kết hợp nuôi ghép, chế biến sản phẩm giá trị gia tăng, chả cá, cá hun khói, tăng lợi nhuận 30 đến 50%. Liên kết thị trường, tham gia hợp tác xã hoặc ký hợp đồng với doanh nghiệp giúp ổn định giá bán, giảm rủi ro tồn kho. 8. Mô hình nuôi cá chấm đen thành công. Mô hình tại Yên Khánh, Ninh Bình. Quy mô 30 ha, hơn 50 hộ tham gia, bắt đầu từ năm 2016. Kỹ thuật, nuôi chuyên canh, sử dụng thức ăn công nghiệp, đạm 30 đến 35% và ốc bươu vàng. Áp dụng máy sục khí, chế phẩm vi sinh và thay nước định kỳ. Cá đạt 5 đến 6 kg trên một con sau 1 năm, giá bán 170.000 đến 200.000 đồng trên 1 kg. Thành tựu, năng suất 11 tấn trên 1 ha, lợi nhuận 250 triệu đồng trên 1 ha trên một vụ. Sản phẩm tiêu thụ tại Hà Nội, Hải Phòng và xuất khẩu thử nghiệm sang Trung Quốc. Bài học, đầu tư công nghệ, máy sục khí, cảm biến và liên kết hợp tác xã giúp ổn định đầu ra, tăng giá trị sản phẩm. Mô hình tại Tứ Kỳ, Hải Dương. Quy mô 15 ha, 30 hộ tham gia, áp dụng từ năm 2018. Kỹ thuật, nuôi ghép cá chấm đen 30% với cá chép, cá mè. Sử dụng thức ăn công nghiệp và biofloc, quản lý ao bằng cảm biến môi trường. Cá đạt 6 đến 7 kg trên một con sau 18 tháng, năng suất 12 tấn trên 1 ha. Thành tựu, lợi nhuận 300 triệu đồng trên 1 ha trên một vụ, sản phẩm cung cấp cho nhà hàng và siêu thị tại Hải Phòng, Hà Nội. Bài học, công nghệ biofloc giảm chi phí thức ăn, tăng tỷ lệ sống lên 95%, liên kết doanh nghiệp giúp giá bán ổn định. Mô hình lồng bè tại Thung Nai, Hòa Bình. Quy mô 50 lồng bè, mỗi lồng 50 mét khối, bắt đầu từ năm 2017. Kỹ thuật, nuôi cá chấm đen trong lồng, sử dụng thức ăn tự nhiên, ngô, sắn, cá tép và thảo dược, lá xoan, gừng để phòng bệnh. Cá đạt 7 đến 10 kg trên một con sau 2 năm, giá bán 200.000 đồng trên 1 kg. Thành tựu, lợi nhuận 2 triệu đồng trên một con, 10 kg, cung cấp cho các hồ câu giải trí và nhà hàng cao cấp. Bài học, nuôi lồng bè tận dụng dòng chảy tự nhiên, giảm chi phí cải tạo ao, nhưng cần kiểm soát chặt chất lượng nước. Nuôi cá chấm đen là cơ hội vàng để bà con nông dân làm giàu bền vững, tận dụng tiềm năng nông nghiệp và thị trường tiêu thụ rộng lớn. Với kỹ thuật tối ưu, ứng dụng công nghệ hiện đại và học hỏi từ các mô hình thành công, bạn có thể đạt năng suất 10 đến 12 tấn trên 1 ha, lợi nhuận 200 đến 300 triệu đồng trên 1 ha trên một vụ. Hãy hành động ngay hôm nay để biến ao nuôi thành mỏ vàng. Tìm hiểu kỹ thuật, liên hệ chi cục thủy sản, trung tâm khuyến nông hoặc các trại giống uy tín để được hướng dẫn chi tiết. Đầu tư thông minh, áp dụng công nghệ biofloc, máy sục khí, cảm biến môi trường hoặc máy cho ăn tự động để giảm chi phí, tăng hiệu quả. Kết nối thị trường, tham gia hợp tác xã, ký hợp đồng với doanh nghiệp hoặc bán hàng qua sàn thương mại điện tử để đảm bảo đầu ra ổn định. Bắt đầu ngay, chuẩn bị ao nuôi, chọn giống chất lượng và khởi động vụ nuôi đầu tiên vào mùa xuân 2026, tháng 2 đến 4. Mỗi bước nhỏ hôm nay sẽ dẫn bạn đến thành công lớn. Cá chấm đen không chỉ mang lại giá trị kinh tế cao mà còn góp phần phát triển nông nghiệp bền vững, nâng cao đời sống nông thôn. Hãy cùng nhau biến giấc mơ làm giàu từ nuôi cá chấm đen thành hiện thực. Chúc bà con nông dân vụ mùa bội thu thành công rực rỡ. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Chúc bà con thành công và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.